Hello anh em, mọi người đã sẵn sàng để cùng Maximo tiếp tục câu chuyện của thế giới Azeroth chưa nào? Hôm nay chúng ta hãy cùng xem liệu Illidan có thoát khỏi nanh vuốt của Kil'jaeden, cũng như anh sẽ làm gì để tiếp tục lý tưởng tiêu diệt quân đoàn rực lửa nhé. Giờ đây hãy bật phụ đề lên và cùng Maximo bắt đầu nhé. Sau khi vượt biên chạy nạn sang Draenor, Illidan Stormrage biết rằng đây chỉ là giải pháp tạm thời, vì Kil'jaeden sẽ không dễ dàng tha cho anh sau thất bại vừa rồi. Illidan vẫn còn nhiều điều cần phải làm để chuẩn bị cho cuộc chiến chống lại quân đoàn, và kích động sự giận dữ của gã chú quỷ vào thời điểm nhạy cảm này sẽ là điều ngu ngốc nhất. Anh cần phải sống sót bằng mọi giá và cần một nơi trú ẩn để tránh cơn thịnh nộ của Kil'jaeden, cũng như tập hợp một đội quân riêng. Đó là lý do anh lên đường tới Draenor. Illidan đã lướt qua ký ức của Gul'dan, nên biết rằng nơi này đã trở thành một vùng đất hoang tàn do lạm dụng ma thuật về quá mức. Nhưng môi trường khắc nghiệt không khiến Illidan bận tâm. Nếu hầu hết sinh vật trên Draenor đều đã chết, thì càng dễ dàng cho y xây dựng một thánh địa của riêng mình. Tuy nhiên, một vương quốc hùng mạnh thì còn cần phải có quân đội. Hầu hết quân lực của anh đều đã vong mạng trong trận chiến tại phế tích Dalaran. Lady Vast và những Naga còn sống sót thì đã lánh khỏi trận chiến và trú ẩn sâu bên dưới hồ Lodamir. Illidan lệnh cho Lady Vast đi chiêu mộ đồng minh mới cho quân đội của y. Trong khi đó, anh sẽ tự mình trinh sát hành tinh chết này. Illidan đã tìm thấy một vết rách của thực tại gần Dalaran, nhưng anh không biết rằng đây chính là nơi mà Kerusat đã mở cánh cổng để chiêu gọi Akimon vào quân tiên phong của quân đoàn tại Azeroth. Cầu nối giữa Azeroth và cõi hỗn âm đã biến mất từ lâu, nhưng một vết nứt nhỏ vẫn còn vương lại đó. Illidan sử dụng nó cùng với kiến thức anh có được từ hộp sọ của Gul'dan để tạo ra một cánh cổng mới dẫn tới Draenor. Theo như những gì anh thấy trong ký ức của Gul'dan, thì ở phía bên kia cánh cổng là một thế giới vắng vẻ và hoang tàn, nhưng sự thật thì lại không như anh mong đợi. Gul'dan đã rời bỏ nơi này quá lâu nên không biết đến những việc Ner'zhul đã làm để cứu dân tộc mình. Thế giới này giờ đây được gọi là Outland, và có rất nhiều cánh cổng sáng lung linh do Ner'zhul mở ra ở khắp nơi. Mỗi cái đều dẫn tới một con ngách xa lạ trong vũ trụ. Thông qua những kẽ nứt này, The Pit Lord Matt-Theridon cùng một đám ác quỷ đã tới Outland và chiếm rất nhiều đất đai tại đây. Sự hiện diện của lũ quỷ khiến Illidan lo lắng, nhưng y không thể quay về Azeroth. Các dạ tiên sẽ bế anh đang công tù ngay khi họ có cơ hội. Hy vọng duy nhất của Illidan là giành được quyền kiểm soát Outland. Nhìn chung thì anh chỉ cần phải nhổ cái gai có tên Matt-Theridon. Khi Illidan thám thính lực lượng quân đoàn tại Outland, anh cảm thấy có kẻ nào đó đang săn tìm anh. Nhưng tới khi Illidan biết được đó là ai thì đã quá muộn. Mày không thoát được đâu con trai. Maef Shadowsong và các Watcher đã bất chấp nguy hiểm để bám theo Illidan từ Azeroth. Không có quân Naga hay con mắt của Sareras, Illidan như một con hổ bị cắt đi nành vuốt, và các Watcher lại trở thành những kẻ đi săn. Maef đóng giam anh vào một cái xà lim bị yểm phép. Cái củi này được đặc biệt tạo ra để giam giữ gã Demon Hunter và vô hiệu hóa sức mạnh phù thủy của hắn. Maef thích thú ngắm nhìn thành quả của mình. Sau nhiều tháng trời rượt nhau băng qua bao đại dương, rượt nhau đi vượt ngàn con đường, cuối cùng cô ta đã báo được thù cho các chị em đã ngã xuống. Quay lại ngó một tí tình hình tại Azeroth. Hiện giờ vẫn còn nhiều nhóm quân kháng chiến của liên minh nằm rải rác khắp Lordaeron. Nhóm lớn nhất trong số đó đang tập hợp tại rừng thông bạc. Nhóm này được lãnh đạo bởi một con người là đại nguyên soái Otmar Rarithos. Tuy là thủ lĩnh cấp cao nhất còn sống sót của quân đội Lordaeron, nhưng Rarithos ngồi được cái ghế này hiển nhiên là nhờ vào may mắn, chứ không phải do công lao hay năng lực. Gã chẳng có tí phẩm chất hay lý tưởng nào phù hợp để trở thành một chỉ huy. Tệ hơn nữa, Rarithos còn là một human thượng đẳng không ăn bánh mì. Lão khốn này là một kẻ phân biệt chủng tộc nặng nề, luôn khinh miệt bất cứ ai không phải là con người trong nội bộ liên minh. Hắn xem họ chẳng khác gì lũ súc vật, chỉ đáng làm tốt thí và nô lệ cung phụng cho đội quân của hắn. Vì lý do đó, cộng thêm việc bất tài nhưng luôn ra vẻ bố đời, nên hắn dù đã già sắp về hưu cũng chẳng thể nào leo lên được cái ghế đại nguyên soái này, nếu không nhờ có cuộc càn quét của quân sát sống. Cho nên hoàng tử Kael'thas Sunstrider và tộc huyết tiên tội nghiệp cũng không thoát khỏi sự cay nghiệt của hắn. Khi hoàng tử tuyên thệ sự trung thành của mình với quân kháng chiến liên minh, Rarithos thì miễn cưỡng chấp nhận họ bởi vì hắn đang cần người, và gã không hề che giấu sự khinh bỉ của mình dành cho những đồng minh mới này. Nhận ra vị thế rẻ mạt của dân tộc mình trong đội quân này, nhưng mặc kệ sự tiếp đón lạnh nhạt của lưu thượng đẳng, Kael'thas và các chiến binh vẫn cống hiến bản thân cho cuộc chiến. Your orders, Prince Kael'thas. I trust your elven ears heard them clearly enough. Move out! Insolent son of a... Let's get this over with. Người huyết tiên nhanh chóng chứng tỏ bản thân là lực lượng chiến đấu tinh nhuệ nhất trong quân đội liên minh. Họ chiếm được nhiều dải đất tại rừng thông bạc và dần dần mở rộng tới phế tích Dalaran. Một phần thành phố đổ nát này vẫn còn nằm trong sự kiểm soát của họ Kirintor.
nhưng vùng nước xung quanh thì nhan nhản toàn xác sống. Việc chiếm lấy Dalaran đáng ra là một cơ hội quan trọng cho Kael'thas. Nhưng nhiệm vụ đó dần bị lu mờ do ảnh hưởng nghiêm trọng từ cơn nghiện ma thuật đang dày vò các huyết tiên. Tần suất tối thuốc ngày càng tăng khi bọn họ tiếp cận Dalaran. Đến nỗi chính Kael'thas cũng không thể cưỡng lại và cố gắng hấp thụ những luồng năng lượng tích tụ trong thành phố. Nhưng nhiều năm chơi hàng xịn loại 1 nhưng họ không cảm thấy thỏa mãn với lượng ma thuật không thuần khiết này. Dần dần, sự kiệt quệ hiện rõ hơn trên khuôn mặt mỗi chiến binh. Kể cả Kael'thas cũng không ngoại lệ. Cộng thêm việc phục vụ dưới trướng lão Raditos lâu ngày càng làm gia tăng sự khó chịu của Kael'thas. Gã khởm này khinh thường huyết tiên tới cùng cực và thường xuyên giao cho bộ tộc cao quý này những công việc chân tay, khiến cho mối quan hệ giữa hắn và Kael'thas bắt đầu xuất hiện sự rạn nứt ngày càng lớn. Bên cạnh đó, công nương Vash và lũ Naga đã đánh hơi được drama này. Từ trong bóng tối, chúng âm thầm theo dõi người huyết tiên. Lady Vash nhìn thấy sự mệt mỏi của Kael'thas và dân tộc Anh khi họ vật lộn với cơn nghiện. Ai cũng nhìn thấy cuộc sống như trâu như chó của họ dưới sự ngược đãi của thằng già Raditos. Họ đã gần như chắc chắn sẽ gia nhập phe của Illidan. Lady Vash tiếp cận Kael'thas và thuyết phục anh ta rằng loài Naga đến đây với thiện chí. Ai giải thích rằng chủng tộc của ả cũng như anh, để rất muốn tiêu diệt lũ xác sống. Và vụ náo loạn gần đây ở bên ngoài Dalaran là do trận nội chiến với Illidan và đám dạ tiền xấu xí gây nên. Loài Naga không hề có ý xấu với Kael'thas. Ai đảm bảo với anh ta như vậy? Ban đầu, Kael'thas rất cảnh giác với Lady Vash, nhưng anh ta sớm xem ả ta là một đồng minh đáng tin cậy hơn lão khốn Raditos. Our aid. You have nothing I need, witch. Is that so? I thought you might require boats to reach the observatories you seek. And you would give these freely? Why should I trust you, my lady? Our two races share a common ancestry, Kael. Now, against the undead, we share a common peril. These boats are merely a gesture of goodwill. Then, I accept your offer. Thank you. Không lâu sau, quân Scourge tiến hành phản công để chiếm Dalaran và đập tan lực lượng kháng chiến liên minh. Trận này là trận chiến lớn nhất từng diễn ra tại Lordaeron kể từ khi vương quốc sụp đổ. Với Kael'thas và nguồn huyết tiên, đây sẽ là trận chiến cuối cùng họ chiến đấu dưới trướng Raditos. Khi quân truy quét tiến tới, một đạo quân sát sống bắt đầu ép từ bên sườn quân liên minh. Raditos liền cử quân huyết tiên đi tới chiến tuyến đó và lệnh cho họ ngăn cản quân sát sống không để chúng tới được Dalaran. Kael'thas và các chiến binh của anh tuân lệnh, nhưng lão khốn đó đã giao cho anh một nhiệm vụ bất khả thi. Với bản tính hèn nhát, Raditos đã chia cắt lực lượng huyết tiên và giữ hầu hết binh lính như quyền trực tiếp của gã tại chiến tuyến chính. Ngay từ đầu, lão đã xem đội quân huyết tiên là con dê thế mạng cho mình, như hắn đã từng làm vô số lần với các bộ tộc khác. The Grand Marshal has great confidence in your abilities. Be creative. Garithos. I'm starting to hate that man. Khi quân Scourge đã sắp sửa đánh bại Kael'thas, thì công nương Vash và quân Naga đã có một pha cứu nguy vô cùng kịp lúc. Kael'thas cũng chẳng còn sự lựa chọn nào khác ngoài việc buộc phải chấp nhận sự trợ giúp này. Dĩ nhiên là lựa chọn đó đã cứu mạng quân huyết tiên. Kael, we've come to join your fight against the vile dead. Greetings, Lady Vash. I would welcome your aid gladly, but the commander I serve does not approve of your kind. I do not see him here sharing your peril. Let me bolster your forces with my own. If not, you and your brethren will surely fall. What you say is true, but I accept your offer, Vash. Good. Let's get to it then. You have my thanks, lady. This victory would not have been possible without your aid, though I fear I may have doomed myself by accepting. Cùng với loài Naga, quân huyết tiên đã thành công chặn đứng bước tiến của quân Scourge, bảo vệ phần sườn quân liên minh và mở lối cho họ đánh lui quân sát sống này tiến công. Nhưng khi Garithos biết được chuyện gì đã xảy ra, chẳng ngạc nhiên gì khi gã không hề khen ngợi Kael'thas. Ngược lại, lão khốn ấy còn kết tội anh ta. Giống như hầu hết con người, quý ngài thượng đẳng xem loài Naga là những sinh vật độc ác, những tạo vật của quỷ và chẳng khá hơn quân Scourge là bao. Cho nên quyết định liên minh của Kael'thas với quân Naga được xem là hành động phản bội không thể dung thứ. Sẵn tiện lão có thể tống khứ luôn đám tay nhọn đáng ghét này. Raditos bắt người huyết tiên lại và giam họ trong hầm ngục tại Dalaran để chờ hành hình.
Kael'thas sững sờ trước sự bạc bẽo chó má này. Máu của dân tộc anh đã phải đổ vì gã. Anh cũng phải chịu đựng vô số lần xúc phạm cái nghiệt của thằng khốn đó mỗi ngày. Chỉ vì anh muốn tạo ra một tương lai tươi sáng hơn cho các tộc nhân khác tại quê nhà của Talas. Nhưng đúng là tuổi trẻ chưa trải sự đời. Mồ hôi, xương máu và nước mắt của dân tộc anh đã đổ ra chỉ để nhận lại kết cục này. Thật chẳng khác gì một con chó ghẻ. Nhưng Kael'thas có thể làm gì đây? Tuy anh rất tức giận, nhưng anh quá yếu đuối và nhỏ bé. Tất cả niềm tin của anh vào liên minh và tương lai tươi sáng đã tan biến. How could I have let this happen to my brethren? Locked in these cells, our thirst for magic will devour us. It'll all be over soon, traitor. Lord Garithos plans to execute the lot of you at dawn. Sunrise can't get here fast enough. These elves give me the creeps. Don't worry. This prison was built by the Kirin Tor to keep their pets from getting loose. The elves' magic is useless inside those enchanted cells. Một lần nữa, Lady Vast lại xuất hiện vào lúc Kael'thas tuyệt vọng nhất. Anh ta lẻn vào hầm ngục dưới sự bao bọc của màn đêm và đưa ra một lời đề nghị cho hoàng tử đáng thương. Quân liên minh chẳng xem người huyết tiên ra gì. Nhưng Illidan có thể cho họ mọi thứ họ muốn. Đưa tộc huyết tiên thoát khỏi xiềng xích và cả cơn nghiện ma thuật. Không cần biết những lời mừng ngọt ấy có phải là sự thật hay không. Kael'thas Sunstrider không còn lựa chọn nào khác. Anh đồng ý tham gia quân của Illidan Stormrage. Bởi vì nếu Kael'thas có thể bằng cách nào đó thoát khỏi hầm ngục Thanaran, anh ta sẽ phải quay về với Talas dưới danh nghĩa một kẻ bị truy nã và là một kẻ thất bại. Anh ta không thể nhìn vào ánh mắt các tộc nhân của mình cho đến khi anh tìm ra cách để cứu rỗi họ. Và anh biết rằng con đường để cứu về Talas không còn nằm tại Azeroth. Nó nằm ở ngoài kia. Forge you a new destiny. He will sate your people's burning hunger. Side with a rogue demon, or lead my people to their certain deaths. There is no choice here, Vash. We'll have to free my lieutenants first. They'll be able to rally the others while we assault the exit. As you will. Kael, everyone is through. Fall back and we'll close the portal behind us. All right, men, pull back! Back to the portal! Now, young prince, we take one final step towards destiny. Sau khi tới Outland, Kael'thas và Lady Vast dẫn quân đi khắp những dãy đất cằn cỗi nứt nẻ tại bán đảo Hoa Ngục. Nhưng họ không tìm thấy tăm hơi của Illidan Stormrage. Họ lang thang khắp vùng đất hoang tàn suốt nhiều ngày, cho đến khi phát hiện giám ngục Maeve Shadowsong và quân của ả. Tuy Maeve đã bắt được Illidan, nhưng cô ta lại không thể tìm được đường quay về Azeroth, bởi vì cánh cổng cô ta từng sử dụng đã biến mất. Tuy có nhiều cánh cổng khác tồn tại khắp ngoại vực, nhưng không có cái nào có thể dẫn cô trở về quê nhà. Maeve cũng không biết địa lý của vùng đất này, cùng những nguy hiểm gì đang chờ đợi cô ta. Cô ta và cả lính canh cẩn thận di chuyển, cho đến khi họ có một phát hiện khá bất ngờ. Những binh sĩ của liên minh, tàn dư của hội những đứa con của Lotha đã thành lập một thành lũy gọi là Honorhold tại bán đảo Hỏa Ngục. Kể từ khi họ mắc kẹt tại đây từ sau cuộc đại chiến lần 2, Maeve nhận thấy những chiến binh xa xứ này là cơ hội tốt nhất giúp cô ta thoát khỏi Outland. Nhưng trước khi các Watcher tới được Honorhold, thì quân của Kael'thas và Lady Vast đã bất ngờ đột kích. Các huyết tiên và Naga xuất hiện như một nhẫn giả từ vùng đất hoang bụi bặm với đao kiếm rút sẵn. Dù cho các Watcher chiến đấu rất dũng mãnh, họ lại bị áp đảo hoàn toàn về số lượng. Cuối cùng, Kael'thas và Lady Vast đã thành công giải phóng cho Illidan và đánh đuổi Maeve cùng số lính gác còn sống vào vùng đất hoang. We're tired of these games. Illidan will be mine. I feel edgy. You see, my people must be avenged. Is trouble brewing? I feel Lady Vash, your rescue was most timely. The thought of spending another 10,000 years in Maev's prison was not a pleasant one. We could not forsake you, Lord Illidan, but you owe your freedom to them. Who are they, Vash? The young elf looks familiar, but... They call themselves the Blood Elves, my lord. They are the last mortal descendants of the Highborn,
who served you long ago. This is Prince Kael'thas. He and his brethren have come to bask in your wisdom and pledge themselves to your will. Illidan cố kìm nén cơn thịnh nộ muốn săn tìm Maeve của mình. Việc trừ rừng Bắc với lũ giám ngục tại quần đảo đổ nát nhìn chung chỉ phí thời gian, và Illidan sẽ không lặp lại sai lầm đó, dù cho anh muốn tiêu diệt con ải đến mức nào. Illidan ngắm nhìn đội quân mới của mình một cách thỏa mãn. Quân Huyết Tiên là những chiến binh được đào tạo chuyên nghiệp và rất trung thành. Thủ lĩnh của họ là Kael'thas Sunstrider, lại là một phù thủy tài năng. Illidan cũng lập tức nhận ra sự thiếu thốn ma thuật nên gặm nhấm trái tim của họ. Anh cộc cằn bảo với Kael'thas rằng chẳng có cách nào chữa được cơn nghiện này đâu. Một lần là con nghiện thì cả đời là con nghiện. Tuy nhiên, Illidan hứa sẽ tìm ra một nguồn ma thuật mới cho Kael'thas, một thứ còn vĩ đại hơn cả nguồn nước mặt trời. Đó không phải là câu trả lời mà Kael'thas mong muốn, nhưng dù sao nó vẫn rất cám dỗ đối với anh ta. Chẳng mấy khi anh có thể gặp được một người có khả năng kiểm soát ma thuật tốt hơn anh. Kael'thas đã đi được xa đến thế này, cho nên anh ta sẽ đặt cược vào Illidan. Sau đó, Illidan lập ra một kế hoạch để chiếm lấy ngoại vật từ tay Matt Theoden và bầy quỷ. Trước hết, Illidan phải đóng tất cả những cánh cổng tại Outland để quân đoàn không thể cử tiếp viện tới. Rồi Illidan sẽ dẫn quân càn quét căn cứ đầu não của Matt Theoden là Black Temple ở thung lũng Shadow Moon. Chiến dịch này chẳng khác gì chậu đá xe. Nhưng mục tiêu kiên định và ý chí mạnh mẽ của Illidan lại tiếp thêm sĩ khí cho đội quân và giúp họ tiến bước. Khi Illidan áp sát Black Temple, anh tìm thấy những đồng minh mới là các Broken. Những sinh vật biến dạng này là một phần của bộ lạc Aston, được dẫn dắt bởi một cựu chiến quan Rhaenei tên là Akama. Ông ta cũng chiến đấu để giải phóng Black Temple khỏi Matt Theoden, bởi vì nơi đây từng là một địa điểm linh thiêng của người Rhaenei. Akama xem việc đoạt lại nó là một cách để người Broken lấy lại được danh giá trong mắt chủng tộc Rhaenei. This will be a glorious battle, Master. Though Matt Theoden's forces vastly outnumber ours, your warriors are prepared to fight to the end. Đội quân của Illidan Stormrage tấn công ngôi đền đen và trút con tên nổ xuống đầu những kẻ bảo vệ nó. Matt Theoden đã truyền máu của hắn vào lũ orc, biến chúng thành những phe orc hiếu chiến. Một nhóm quỷ khác thì chỉ những con máy vũ trang của quân đoàn vào những kẻ xâm lăng. Chúng nhuộm vùng đất bên ngoài tường thành bằng ngọn lửa màu xanh lục bảo. Nhưng thế vẫn chưa đủ. Đây không phải là Azeroth, và Illidan không đơn độc như Cenarius. Anh và các chiến binh của mình chọc xuyên qua hàng vệ binh của quân đoàn và đối đầu với chính Matt Theoden. Illidan, Lady Vast, Akama và Kael'thas vốn đã vô cùng mạnh mẽ khi chiến đấu một mình. Cho nên khi đứng cùng với nhau, họ dĩ nhiên trở thành bất bại. Dù với sức mạnh kinh khủng của mình, Matt Theoden cũng phải chịu thất bại trước kẻ xâm lăng một cách nhanh chóng. As I promised, your people shall have their vengeance, Akama. By night's end, we will all be drunk with it. Vash, Kael, give the final order to strike. The hour of wrath has come. Do not know you, stranger, but your power is vast. Are you an agent of the Legion? Have you been sent to test me? I have come to replace you. You're a relic, Mag Theoden. A ghost of a past age. The future is mine. From this moment on, Outland and all of its denizens will bow to me. Hear me now, you trembling mortals. I am your lord and master. Illidan reigns supreme. Illidan đã có thể giết Matt Theoden, nhưng ta biết lo này có thể sẽ hữu dụng cho anh khi còn sống hơn là khi đã chết. Illidan đã thấy sức mạnh từ máu của con quỷ này khủng khiếp như thế nào. Nó biến lũ orc thành những sinh vật khát máu chỉ sống vì một mục đích, đó là chiến tranh. Illidan có thể sử dụng những chiến binh mạnh mẽ không biết sợ này trong đội quân của anh. Và với máu của Matt Theoden, anh thậm chí có thể tạo ra được nhiều hơn nữa. Illidan đứng trước những chiến binh còn lại của ngôi đền đen. Anh bắt chúng phải lựa chọn khuất phục hay bị tận diệt. Một số chọn cái chết, nhưng đa phần thì chấp nhận tôn Illidan làm chủ nhân mới. Có cả phe orc lẫn lũ ác quỷ. Việc Illidan cho phép đủ quỷ tham gia đội quân đã khiến Kael'thas và Akama kinh sợ. Nhưng Illidan đã làm khuây khỏa nỗi sợ đó. Việc lập một hiệp ước với lũ quỷ này là một cơ hội.
Họ có thể khám phá thêm điểm mạnh và điểm yếu của quân đoàn. Kiến thức đó có thể sẽ giúp ích cho Illidan và các đồng minh khi Kil'jaeden trừng phạt anh. What is this, Vosh? Where did this storm come from? Keep your head down, fool. Something terrible is drawing near. Foolish little mongrel. You failed to destroy the frozen throne as I commanded. And still you thought to hide from me in this forsaken backwater. I thought you to be more cunning, Illidan. Kil'jaeden, I was merely set back. I was attempting to bolster my forces. The Lich King will be destroyed. I promise you. Indeed. Still, these servitors you've gathered show some promise. I will give you one last chance, Illidan. Destroy the frozen throne, or face my eternal wrath. Perhaps hiding here was not the most prudent decision. Still, the quest lies before us. Will you follow me into the cold heart of death itself? The Naga are yours to command, Lord Illidan. Where you go, we follow. The Blood Elves are yours as well, Master. We will drive the Scourge before us and shatter the frozen throne as you command. Nhưng anh không ngờ rằng việc trừng phạt đến sớm như vậy. Chưa kịp tận hưởng chiến thắng, hình hài rực lửa của Kil'jaeden bỗng xuất hiện trước mắt Illidan và tay chân. Gã chú quỷ đã biết về cuộc nổi dậy của Illidan tại Outland. Điều này khiến gã càng ít tin tưởng Illidan hơn cả trước đây. Nhưng gã tin rằng tên cụ giả tiếng này vẫn còn hữu dụng. Illidan đã thu thập được những đồng minh mới như Kael'thas, và đội quân của anh đã lớn mạnh. Kil'jaeden vẫn tự tin rằng gã có thể thao túng được Illidan. Vì từ trước tới nay chỉ có gã đi lừa người ta, chứ không ai có thể qua mặt được gã. Và lại, ác quỷ là những sinh vật gian xảo từ trong bản chất, nên không hiếm những trường hợp chúng phản bội lẫn nhau để trở nên mạnh hơn. Đó chính xác là những gì Kil'jaeden nhìn thấy từ những hành động của Illidan. Tên tay sai của gã không ngại dùng vũ lực đoạt lấy Outland làm phần thưởng cho thất bại của mình. Kil'jaeden yêu cầu Illidan quay về Azeroth để tiếp tục nhiệm vụ kết liễu Lich King. Nếu Illidan nghe lệnh, Outland sẽ toàn quyền thuộc về anh. Còn nếu bất tuân, Kil'jaeden sẽ làm mọi thứ bằng sức mạnh của mình để lấy lại vùng đất đổ nát này khỏi quyền kiểm soát của Illidan và tiêu diệt gã Demon Hunter. Với Illidan, tối hậu thư này là một sự may mắn. Anh cần thêm thời gian trước khi có thể bắt đầu tiến hành cuộc chiến thực sự chống lại quân đoàn. Và Kil'jaeden đã cho anh điều đó. Illidan Stormrage một lần nữa giả vờ tuân lệnh và tập hợp quân đội để quay về Azeroth. Sử dụng một trong những cái nấc tại Outland, Illidan tạo ra một cánh cổng mới. Nhưng anh không đem theo toàn bộ quân lực của mình, mà để lại Akama cùng một số binh sĩ để bảo vệ Outland khi anh vắng mặt. Và lần quay trở lại này của Illidan cũng sẽ đánh dấu cho sự khai sinh của kẻ thù mới, một kẻ sẽ khiến cho toàn thể Azeroth phải hợp sức lại một lần nữa để đối đầu. Nếu anh em nào đoán ra đó là ai thì hãy comment thử xem nhé. Đừng quên like và subscribe cho Maximon để xem video sớm nhất. Hẹn gặp lại anh em ở video sau.